bán đâu chú? Bán hết. Bán hết à? Đây, em là Tùng đi. Đây, qua khách ở tầng 3 rồi này. Ờ. Đồi Tùng à? Tùng 5T đẹp lắm. Thì tí này là cái tay to lắm, còn tí nữa. Tùng cỏ được tăng một chút, ôm có lon rồi. Đồi Tùng. Ở đúng cái nhà tôi mang cái Tùng cho tôi kèm thêm. Ừ, dữ đó. Anh còn. Cắt chết đấy. Nghe lại hấp dẫn rồi đấy. Đồi Tùng nó còn to thế không? Đồi Tùng, 5 cây Tùng tuyết, 5 cây Tùng xà. 1 2 Già lắm rồi đấy. Tùng tuyết 3, 4, 5 cây. 5 cây, rồi già lắm rồi. Có cả đường tăng, để thầy cho đường tăng này. Biết bảo bao tiền đời rồi à, cái này là để lá xanh đơn giản mà mấy cây đẹp lấy của chị 2 cây đồi. Mua cả đồi luôn. Cả một cái một công phu nhá. Cả cái chậu cá mà làm mấy năm rồi, 6 năm rồi rồi. Rồi cái này làm từ đâu rồi? Tay này là nắng không, không có cái thép nào. Nhanh nhanh nhanh. Em xíu nhá. Hôm qua tháo hết rồi mình. Hôm qua phải xuống tháo hết. Lăn hết này cơ mà. Lăn hết này. Hôm qua tháo lăn hết. Đâu thì cò kiếp trên cò dưới thầy, trên thì là cò dưới là thầy trò được căng này. Về mua cho ba bồ tát ngồi mẹ đây này cô Minh này à. Cô bồ tát có núi non hình chợ nha, núi hình chợ. Phần như đơn độc một cây thì dễ nào, cái mà dùng nó khó thật lắm, thật lắm, cứ rối mắt đẹp. Con núi cao này, biển rộng sông dài, nhà ngay công viên mà. Hơi nhiều cái tùng cối. Không có cái này không, có đồ này không. Rồi, số dẹp ra mà bên. Cây về mua cây là 1,5 triệu một cây. Anh dẹp đâu ấy? Còn. Chế độc lập của mình là cho đổi giữa này. Rồi cao lên cho đôi 1 mét cái này. Cao lên. Cao bằng cái thông này. Cái này phải đôn cao. Cao bằng cái thông này, bằng cái thông này. Cái này. Quen nên mình nhảy đi ra chợ mà gặp cái đẹp khó duyên như này. Không phải gặp gặp buồn quá, nhà đường phục quá thì có rồi này chưa? Rồi chưa có nhưng cây có. Tùng là phải chơi đôi. Cái mini lấy mấy cây ok, ok 2 triệu mini có con đẹp lắm. 2 triệu một cây, đây cả đôi. Lấy đúng 3 triệu rồi, anh em con đi. Chờ với ra không tính công, chúng ta lọc vào trong. Hơi khó cho để. Để cho nhớ nhau nhá. Muốn bán để ấn tượng nhau. Mà bán xong là xong đâu. Thế cái trước có cái thành 3 triệu, sau 2 triệu 3. Thích quá. Thôi muốn nhiệt tình. Thích quá không? 5 cây. Thích nhiệt tình quá mình. Chậu, kiểu cây. Ta muốn được rồi. Ta cũng chủ. Thích tính quá. Chắc là hương. Hương. Ủa vừng ghê quá. Quá này còn cây cảm lắm. Cây gì? Cây năng đẹp mà tay cành đủ hết mà. Không còn cái thép nào phe cho chị. Không phải nó chứ. Cái thép riêng của nó có tông trọng khác, cây bọc bầu khác. Giá hợp lý quá nhỉ. Cây tông trọng khác nhưng mà cây
mới bật khó khăn. Mẫu đơn. Thế mẫu đơn. Cây có thép tận dụng. Mẫu đơn. Ông ấy ra chưa anh? Nó nằm thật luôn. Nhiều nhau mà. Nhưng mà ông ra rồi thì ông ra rồi đón rồi gì? Nhưng mà được ra rồi, đồ ra rồi gì? Nó giữ hôm qua còn cất nó đưa mẹ nó rồi. Con rửa người. Bây giờ đi ra màn nào đây anh, để em đi ra đấy. Lắng hạ gì? Rồi, rồi. Rồi, ok. Này, em thì thủng lốp, nhục như chó. Rồi, rồi, nó bị bong cái miếng vá cũ mẹ điển thế. Thì có mỗi một cái miếng vá mà. Ôi hồi thay thì chết. Thay toàn thay dọc đường thì chết. Rồi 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 nha. Rồi rồi, hẹn ở lắng hạ nhá. Rồi. Bây giờ vào tiếp tục chơi. Sau nhưng mà trước anh ra sau bằng hả? Mô đơn là không biết bao tiền. Ủa quá nhỉ. Đồi tùng là hợp lý quá rồi. Đồi tùng giá hợp lý quá. Đúng rồi mà nó sẽ đẹp. Nó đẹp. Con này cái đẹp hơn mặt kia rồi. Con này đẹp hơn mặt kia. Chiều ra. Tập dưới nó đẹp này. Trốn bồng lai tiên cảnh. Bồng lai tiên cảnh. Cốt làm điện hay phết. Sumo. Sumo. Hàng sumo. Bẩn em mà phải trên triệu ít đấy các bác, trên triệu một củ ấy. Mẫu đơn này bao tiền chị? Hợp lý quá anh.
vệ được chậu tạm được chậu là đã mấy trăm gần 200 triệu khô quá đừng quét khô bay tán thì chưa có bay tán chưa có hôm nay đi chợ về suy nghĩ phết. Đồi tùng này mướt. Đồi tùng này mới là đồi tùng đặc cấp. Đá xanh mướt. Cối đồi tùng cối kia đồi tùng tuyết. Đồi tùng thì đồi tùng cối thì nó sẽ đẹp hơn. Lá nó đẹp hơn. Tuyết hay loài xòe. Tuyết chỉ làm thấp, đồi thấp. Diều tìm dẫm, đồi này đồi tinh thoát. Đã tìm tinh thoát. Đồi này không biết là bao tiền về cửa hàng họ ở đây. Vâng, cái đồi này đẹp quá. Đồi này đẹp phải ghê đấy. Mướt. Trùng cối. Trên trục